Chào mừng bạn đã trở lại với series nghiệm anime trong tập tiếp theo của Golden Time. Ở tập trước, chúng ta đã cùng Banri và Linda quay trở lại mái trường xưa, nơi cậu cùng Linda và những người bạn, thầy cũ để cùng ôn lại những kỷ niệm, khoảnh khắc đẹp đẽ. Banri sau đó cũng đã trở lại chính nơi mình từng ngã xuống, bị mất trí nhớ và trở thành Banri hiện giờ. Cậu không ruồng bỏ quá khứ của chính mình nữa, mà chấp nhận đối diện với nó. Khi trở về, cậu nghĩ rằng mình cần phải nhờ sự giúp đỡ của bác sĩ, vì khi ở trên cây cầu, mọi thứ cậu nhìn thấy đều rất chân thực. Cậu thấy bản thân của mình ngày xưa khi ngã khỏi cây cầu, nhưng dù cậu cố thế nào thì cảnh tượng đó cũng không thay đổi. Vì vậy, bác sĩ chỉ có thể cho cậu liều thuốc an thần để cải thiện tình trạng này. Banri cũng đã nhận ra và dần lo lắng về việc nhân cách cũ kia của cậu có thể tồn tại song song với mình, vì cậu ta đã từng có thể kiểm soát Banri trong khoảnh khắc. Banri đã quay trở lại Tokyo sau dịp nghỉ hè. Cậu mang theo chiếc nhẫn mà mẹ đã đưa cho. Đó là chiếc nhẫn mà mẹ cậu đã đeo thời còn là một thiếu nữ. Mẹ muốn cậu trao chiếc nhẫn này cho người mà mình yêu thương. Mọi người trong nhóm bạn của Banri nghe tin cậu đã trở lại, nên cả nhóm đã kéo nhau ra đón. Vừa gặp Coco, khi cậu chưa kịp ôm lấy cô ấy trước thì mọi người đã quay vào, khiến cô ấy đứng xì keo. Sau đó, mọi người cùng nhau đi ăn nướng nhân dịp tái ngộ. Banri thắc mắc đôi chút rằng Chinami bỗng cắt tóc ngắn, dù có thể hơi ngượng vì nhìn cô ấy khác so với lúc tóc dài, nhưng Coco khẳng định rằng kiểu tóc hiện tại cũng rất hợp với Chinami. Mitsu dự định sẽ là một phim ngắn về câu lạc bộ lễ hội của Banri và muốn tham khảo ý kiến từ cậu và các thành viên khác. Chinami tuy cũng là thành viên câu lạc bộ điện ảnh như Mitsu, nhưng hai người đều có dự định khác nhau. Lý do Mitsu quyết định như vậy là do cậu muốn gặp Linda, vì cậu để ý cô ấy trong khoảng thời gian gần đây. Hai người cũng đã từng có một vài lần đi ăn với nhau, nhưng cậu nghĩ rằng mình chỉ đang đơn phương. Banri và Coco, và có lẽ mọi người cũng đã ngầm hiểu được rằng cậu thực sự thích Linda, vì trước đó mọi người đều đã thấy cậu và Linda bước vào quán ăn. Chinami cũng không có phản ứng gì trước điều đó. Có thể cô ấy cũng đang kìm nén cảm xúc của mình. Một lát sau, Banri trò chuyện riêng với Mitsu. Cậu nói rằng họ đã từng thấy Mitsu và Linda đi cùng nhau một lần, nhưng mọi người đều thống nhất rằng sẽ không nói gì. Mitsu cũng có phần ghen tị với Banri, vì cậu đã thấy Banri và Linda có vẻ không chỉ là cùng chung một câu lạc bộ, và cậu có thể tiếp xúc với Linda thường xuyên. Không tránh khỏi sự tò mò, Mitsu cũng nói thẳng những gì đã diễn ra, và mọi thứ không chỉ là sự trùng hợp. Có vẻ hầu hết mọi người đều biết chuyện giữa Linda và Banri, nhưng cậu thì không. Trong suy nghĩ của Mitsu, cậu cũng từng tự hỏi liệu Banri không thực sự tin tưởng mình hay chăng. Vì vậy, việc Banri nên kể cho Mitsu mọi chuyện ngay từ đầu có lẽ cũng không quá khó khăn. Giờ Banri đã thông suốt, cậu cũng dự định sẽ nói với Mitsu, nhưng trong phút chốc suy nghĩ lại, Mitsu cũng hiểu cho cậu và cũng không ép cậu nói thêm điều gì. Về tới nhà, Banri kể cho Coco nghe về lúc chiếc gương vô tình bị vỡ. Coco khẳng định mọi chuyện không có vấn đề gì, miễn cậu ổn là được. Banri hứa rằng lần tới sẽ tặng Coco món quà gì đó để đền bù. Trong khoảnh khắc, Banri chợt nhớ ra chiếc nhẫn mẹ tặng. Cậu nghĩ ngợi một hồi, nhưng vì chiếc nhẫn trao đi cũng có thể coi là một lời cầu hôn. Có lẽ thời điểm này chưa phải là lúc thực sự hợp lý để Banri làm như vậy. Cậu cũng sợ rằng bản thân mình có thể chưa thực sự xứng với cô ấy. Coco cũng đưa cho cậu một món quà. Không ngờ đó lại là tháp Eiffel do chính cô tự tạo ra. Nhưng Banri chưa thể nhận ra ngay hình dạng của nó, nên cậu có chút hơi hoang mang. Cậu gượng gạo hỏi Coco rằng liệu nó là chiếc chùy chăng. Sau đó là một màn vật lộn giữa hai người, vì Coco đã định rằng cô muốn vượt rào khi Banri quay lại. Ngay lúc cao trào nhất, điều không may đã xảy ra. Họ vô tình va vào chiếc bàn và chiếc tháp Eiffel cũng rơi xuống, đâm trúng vào trán của Coco, và một tiếng la thất thanh vang lên sau đó. Học kỳ tiếp theo đã tới, cũng là học kỳ thứ 2 của Banri. Câu lạc bộ lễ hội đã chuẩn bị tập luyện cho lễ hội văn hóa. Mitsu cũng đã tới câu lạc bộ của Banri để làm việc như dự định. Cậu liếc nhìn Linda và hai người cũng ngầm hiểu điều gì đó. Linda có lẽ vẫn còn giận Mitsu trong chuyện lần trước vì sự tò mò của cậu. Vì vậy, cô ấy có vẻ đang né tránh cậu. Cả ngày hôm ấy,
Mitsu gần như không có cơ hội nào để bắt chuyện với Linda. Linda thấy không thoải mái và ra hiệu với Bunry vì cô ấy muốn nói chuyện một chút về Mitsu. Linda tuy hơi cáu với Bunry, nhưng thực ra cô ấy chỉ muốn cậu nói trước về chuyện đó, khi mà Mitsu sẽ tham gia vào câu lạc bộ của hai người trong một thời gian để làm việc. Bunry nghĩ rằng Linda cũng là người dễ được người khác yêu mến, vì vậy Mitsu theo đuổi cô cũng là điều dễ hiểu. Riêng Linda thì thấy mọi thứ chưa đủ để cô và Mitsu có thể tiến tới một mối quan hệ nghiêm túc, và cũng không mong muốn Mitsu ngộ nhận rằng cậu đã hiểu hết về con người của Linda. Chính vì thế, Linda nghĩ rằng cần giữ khoảng cách giữa hai người họ một thời gian. Đó là lý do vì sao Linda khá tức giận khi Bunry dẫn Mitsu tới mà không báo trước với cô ấy. Nhân tiện, Bunry cũng hỏi Linda về vụ chiếc nhẫn. Cậu cũng băn khoăn không biết nên chọn thời điểm nào để thích hợp cho việc tặng nhẫn. Cậu cũng bày tỏ rằng mình chưa thấy cái đầu đuôi sự việc trong quá khứ về mối quan hệ giữa cậu và Linda cho mọi người, vì đó vốn là một điều rất khó khăn. Linda cũng khuyên Bunry nên kể với Mitsu mọi chuyện, nhưng nếu mọi thứ về tình cảm của hai người thì cũng sẽ hơi phân vân. Ngay sau đó, Shinami xuất hiện và muốn nói chuyện riêng với Bunry một chút. Linda cũng rời đi. Shinami với vẻ mặt nghiêm túc nói rằng cô ấy vừa giúp các tiền bối công việc ở câu lạc bộ điện ảnh. Có vẻ như Shinami đã tình cờ thấy được Bunry và Linda thân mật với nhau, nên cô muốn chất vấn Bunry về chuyện đó. Thì ra cô ấy thấy rằng Bunry sẽ có lỗi với Coco nếu như cậu tiếp xúc thân mật với Linda. Cho dù là hai người có cùng câu lạc bộ và có những điểm chung đi chăng nữa. Như vậy, Bunry đã bị hiểu lầm khi Shinami nhìn thấy, dù cậu chưa kịp giải thích thêm điều gì. Tập 19 của Golden Time trong series anime đã khép lại. Liệu rằng Bunry sẽ giải thích lại mọi thứ như thế nào về mối quan hệ của cậu và Linda cho mọi người nghe, để có thể tránh khỏi mọi sự hiểu lầm tiếp diễn trong tương lai? Hãy đón chờ video tiếp theo của Golden Time nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.